Xin chào cô bác anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ món dorayaki nhân đậu đỏ. Hôm nay con trai mình nó muốn ăn nhân đậu đỏ cho nên nó là mình chia sẻ luôn với cô bác anh chị. Cô bác anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Phần nhân thì mình mua cái loại đậu đỏ người ta đã nấu chín sẵn gì. Ở trong này người ta có để đường rồi. Cái lượng đường ở trong này mình thấy nó cũng rất là vừa ăn luôn. Mình mua gì mình làm nó nhanh hơn. Mình sẽ lấy cái đậu đỏ này mình đi sên. Phần đậu đỏ này là 400g. Nếu như cô bác anh chị dùng đậu đỏ hạt thì 400g đậu đỏ thì cô bác anh chị dùng 180g đường nha. Nấu đậu đỏ cho mềm ra 400g đậu đỏ thì mình sẽ dùng 180g đường. Cái lượng đường vậy thì cái nhân của mình nó rất là vừa ăn. Nấu đậu đỏ thì nó hơi lâu á, cho nên nó là mình hay có mua đậu đỏ người ta nấu sẵn gì nè. Cái lượng nước đường ở trong cái hộp đậu đỏ này nó cũng rất là vừa luôn. Nước đường rồi vừa đậu gì nè. Mình sẽ mở lửa lên rồi mình tán nhuyễn ra. Mình thích ăn cái hột đậu đỏ này nó không có quá nhuyễn á, cho nên nó là mình không có để vào trong cối xay sinh tố mình xay. Mình chỉ lấy muỗng mình tán cho nó nhuyễn ra một tí xíu là được rồi. Đậu đỏ mình xên cho nó sánh lại như vậy là được nha. Nó đặt lại như vậy nè. Mình tắt bếp một tí xíu nó còn đặt lại á. Với công thức này thì mình sẽ làm 8 cái trứng gà. Mình cho 8 cái trứng gà vô trong cái tô. Mỗi một trứng là 60g, mình tính cả vỏ luôn. Mình đánh tan 8 cái trứng gà cùng với 140g đường. Mình đánh ra đường này nó tan ra hết nha. Bác anh chị đánh trứng khi nào mà nó ngã lại cái màu nhạt hơn cái lúc trứng ban đầu là được nha. Không có cần phải đánh bông lên. Mình chỉ đánh cho nó nhạt lại một tí xíu gì là được. Mình dùng cái muỗng ăn cơm mình cho 4 muỗng sữa tươi không đường vô. Cùng với 4 muỗng mật ong. Cùng với một tí xíu vani để cho cái bánh của mình nó thơm. Khoảng chừng 2 muỗng cà phê á. Trộn tất cả hỗn hợp này lại cho nó đều. Mình sẽ trộn 8g bột baking powder. Mình trộn vô 360g bột mì đa dụng. Rồi mình lượt cái bột này qua gây. Mình lượt để cho nó mịn lại á. Mình chia ra làm 3-4 lần để mình lượt qua. Mình trộn lại để cho hết cái phần bột khô này là được nha. Tiếp tục thì mình gây cho hết cái phần bột này luôn. Mình vừa gây mình vừa trộn. Mình trộn đều bột lại hết rồi thì mình sẽ để cho bột nghỉ khoảng 10 phút nha. Bột mình để nghỉ 10 phút rồi. Cái bột của mình nó nổi bong bóng lên gì nè. Giống như nó dậy lên á. Bây giờ thì mình sẽ lấy muỗng mình trộn lại một lần nữa. Rồi mình đi đổ bánh nha. Bột bánh này nó rất là thơm luôn á. Mình đổ bánh bằng cái chảo chống dính. Cô bác anh chị mình dùng cái muỗng nhỏ gì nè để mình đổ mỗi một cái bánh là một muỗng bột á. Nếu như cái bánh của mình đổ mà nó bự thì cô bác anh chị dùng cái nắp gì nè để mình đậy cho cái bánh mình nó mau chín. Cái nắp nó nhỏ gì nè, nó nhỏ cho nó vừa cái phần bánh thôi á. Mình cho cái chảo nó nóng rồi thì mình sẽ hạ lửa nhỏ lại. Để lửa nhỏ nhất luôn nha. Rồi mình cho một giá bột chính giữa chảo gì nè. Mỗi một cái bánh thì mình cho một giá bột. Cô bác anh chị lấy cái nắp nhỏ gì nè mình đậy lên để cho cái bánh của mình nó mau chín. Nhân đậu đỏ thì mình cho vào trong cái túi bắt kem gì nè, tí xíu nữa mình để vô trong bánh cho nó dễ. Mỗi một cái bánh thì mình sẽ nướng khoảng chừng 2 phút nha. Sau 2 phút thì mình dỡ cái nắp lên.
Cô bác anh chị thấy cái mặt bánh nó nổi lên rỉa tre gì nè, mà nó khô ráo lại rồi thì mình sẽ chở bánh. Mình coi ở bề dưới coi nó vàng chưa. Nếu như chưa vàng thì mình để lại tí xíu nữa. Còn vàng rồi thì mình sẽ chở bài bánh lại. Mình làm bằng chảo chống dính cho nên cũng rất là dễ lấy bánh ra. Đó, nó vàng luôn. Mình lật lại thì mình sẽ để thêm khoảng chừng 1 phút nữa. Sau 1 phút thì cái bánh của mình đã chín nè, mình lấy ra. Cho ra dĩa. Tiếp tục thì mình sẽ đổ thêm miếng tiếp theo nữa. Rồi mình đậy nắp lại. Sau 2 phút thì mình sẽ dỡ nắp ra. Khô lại rồi nè. Nó vàng luôn. Chờ cái bánh tiếp theo thì mình sẽ cho nhân đậu đỏ vô trong cái bánh này. Mình cho một chút xíu nhân đậu đỏ lên. Tùy theo cô bác anh chị thích ăn đậu đỏ nhiều thì mình cho nhiều. Mình cho vô trong túi bắt kem gì nè, mình dễ nặng ra. Cái bánh này cũng đã chín rồi thì mình sẽ lấy cái bánh này mình đắp lên, mình gập đôi lại. Còn nóng vậy cô bác anh chị lấy cái tay mình miếp 2 cái miếng bánh lại gì nè, để cho cái miếng bánh nó dính lại với nhau á, vậy là được rồi nè. Rồi cái bánh nó bóng nhìn thấy đẹp quá chừng luôn á. Rồi tiếp tục thì mình làm cho hết cái phần bột mình chuẩn bị luôn nha. Bánh mình đã làm xong hết rồi nè, mình làm được 10 mấy cái luôn. Bây giờ còn dư lại một cái trong này nữa mà hết nhân rồi. Tại mình làm cái nhân này hơi nhiều á, cho nên nó là không có đủ nhân. Quả chừng ngon luôn á. Cái bánh nó rất là mềm luôn. Bây giờ thì mình sẽ cắt ra một cái, coi cái nhân ở bên trong cho cô bác anh chị xem nha. Coi nè, nhìn rất là ngon luôn. Nhưng bên trong mình để nhiều á, rễ tre nó xốp rồi nè, ngon ghê chưa. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt, hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.